Hi bro, chào mừng đã đến với điệp vụ ăn hàng tại Huế của tụi ăn dụng tôi. Có một ngày ở Huế thì đi ăn gì? Đến Huế món đầu tiên phải ăn chính là bún bò. Mà xin hệ là bún bò ăn ở Huế thì nó rất là khác so với bún bò Huế ăn ở Sài Gòn luôn á. Quán bún bò yêu thích tại Huế của tôi là một quán không có quá nổi tiếng nhưng lại được chính người dân địa phương recommend nha. Đó chính là quán Mẹ Nguyên này nè. Thêm một chút ớt sa tế là nhăm nhăm được rồi. Sợi bún signature của món này là sợi nhỏ, không phải sợi to như đa số các quán ở Sài Gòn đâu. Tô bún bò Mẹ Nguyên thì topping cũng tương tự như những quán khác. Có huyết, có nạm, có gân. Nhưng mà ngon nhất trong lòng tôi có lẽ chính là cái cục chả cua này nè. Ăn vô cảm nhận được cả thịt cua ngọt thơm và một chút béo béo mà không có cảm giác nhiều giò sống như những quán khác nha. Riêng cái cục ba rọi to bự này thì chính là thứ thu hút rất là nhiều người đến với quán Mẹ Nguyên đó. Nước dùng bún bò thì rất là thanh ngọt nhưng mà vẫn giữ được mùi thơm đặc trưng chứ không phải kiểu quá đậm đà như bún bò Huế ở Sài Gòn đâu. Nước dùng lúc nào cũng được nấu sôi cho nên là ăn hết tô mà mọi thứ vẫn còn nóng hổi luôn. Nói chung đến Huế là phải đi ăn bún bò và phải ăn bún bò Mẹ Nguyên ngay, khỏi phải nói nhiều nè. Ăn bún bò xong mà vẫn còn cảm giác thiếu thiếu thì đi ăn bánh đúc mật mẹ gái nha. Tôi rất là thích ăn bánh đúc ngọt nhưng mà bánh đúc ngọt Huế thì lần đầu tiên thử luôn á. Bánh của mẹ không có dẻo giòn sần sật như cái kiểu bánh đúc gân ở trong Nam. Nó kiểu đặc hơn nhưng cũng không có quá dai bánh. Ăn vô là cảm nhận được mùi thơm đặc trưng của cái loại lá làm nên màu xanh của bánh luôn. Bánh không đường cho nên là khi chấm với đường mật kẹo bánh ngọt đậm á, thì rất là mát với nhau luôn. Tôi còn cảm nhận được một cái chút chua chua nhẹ trong cái đường này nữa. Dù là bột nhưng mà khi ăn vô không có cảm giác đầy bụng nha mọi người. Nói chung là món này cũng rất là thích hợp cho một buổi sáng thanh tao ở Huế. Đi vòng vòng vài ba tiếng là lại đến giờ ăn trưa rồi. Đi ăn bánh bèo nậm lọc o lé đi. Quán o lé thì bán ngay tại nhà ông bà luôn cho nên là cũng hơi núp hẻm. Phải chịu khó đi tìm nha các bro ơi. Hôm tôi đi lại gặp ngay trời mưa, đường xá ngập lụt, phải lội nước đi ăn trưa như vậy. Ây da, đeo nữa chứ. Con kiểu món mình lọc chứ. Dạ. Ram ít. Mình beo lên là ăn một người một diền này chứ không phải là một cái lại mô. Dạ. Đấy ó là làm mình beo diền đi, con những cái chỗ khác là đôi chén. Chén làm nó khay. Bánh của o lé đa phần là vừa gói vừa hấp vừa bán ngay tại chỗ, nên là món nào món nấy đều nóng hổi, vừa thổi vừa ăn. Hai món mà tôi ưng nhất ở đây chính là ram ít với phần bột ít rất là vừa phải. Phần ram thì giòn rụm không ngấm quá là nhiều dầu. Cảm giác như cái lượng ram và lượng ít nó rất là hài hòa luôn. Phần nhân thì có tôm cháy tơi ngon. Tiếp theo chính là chân ái bánh lọc. Bánh cũng cân đông theo cái kiểu nhỏ nhắn nên là ăn hoài mà không có thấy ngán nè. Bánh bèo hay là bánh nậm tôi cũng thấy ông bà cân đông bột rất là vừa vặn luôn. Nhân tôm trong bánh nậm thì rất là đậm đà. Nói chung là quán hơi khó tìm nhưng chất lượng thì xứng đáng với công sức bỏ ra nha các bro. Ăn trưa xong thì xin mời đi ăn vặt trong chợ huyện nào. Tụi tôi quyết định tấp vào quán nước này. Đứa làm ly chanh muối, đứa làm ly sâm dứa tuổi thơ. Phần nước uống thì không có quá đặc sắc, chỉ kiểu giải khát đơn thuần thôi. Nhưng mà những gian hàng khác trong chợ thì cũng khá ok la. Mọi người có thể dạo chiếc chợ này để ăn nhiều món đặc trưng của Huế như là bún lòng, bún bò, chè và ăn vặt này kia nha. Quán ăn cuối cùng mà tôi muốn giới thiệu có lẽ là sẽ không nhiều người biết. Nguyên nhân là vì món của quán cũng không có phải món truyền thống Huế cho nên là khách du lịch cũng không có ghé nhiều. Dù vậy thì lần trước ăn tôi khá là ấn tượng cho nên là ghé lại sẵn giới thiệu với mọi người luôn. Luyên thuyên quá rồi. Trân trọng giới thiệu bánh canh rong biển. Ở đây khách vào quán thì mới nấu từng tô cho nên là đợi hơi lâu một xí. Bù lại thì món ra lò rất là nóng sốt. Lại có rất là nhiều sự lựa chọn từ topping cho đến cái cọng bánh canh luôn. Nước dùng thì thanh ngọt tự nhiên từ rong biển. Tổng thể thì có hơi nhạt một chút nhưng mà chả cua và chả cá thác lát thì đều ngon lành. Chiếc clip này đến đây là hết. Hẹn gặp lại các bro trong những chiếc clip ăn hàng sau. Đừng quên like và subscribe kênh YouTube Mật Ngọt TV của tụi ăn vụng tôi nha.